Chào các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với video của mình. Và chủ đề của video hôm nay sẽ hoàn toàn khác so với những video trước kia. Mình sẽ chia sẻ những tip nho nhỏ của mình trong việc ôn thi IELTS. Ngày nay, việc biết một ngoại ngữ là một điều tất yếu và tiếng Anh vẫn luôn được coi là một ngôn ngữ được sử dụng nhiều nhất trên thế giới. Và IELTS nó như là một cái chứng chỉ, là một cái thước đo chung để đánh giá khả năng ngoại ngữ của bạn. Nếu như bạn đang nghĩ là chỉ có những bạn đi du học thì mới cần bằng IELTS, chứ mình ở nhà học Việt Nam thì cần gì, thì bạn nhầm rồi. Bây giờ kể cả những anh chị đang học đại học ở Việt Nam cũng đều phải thi những cái chứng chỉ. Nếu không là IELTS thì nó sẽ là những chứng chỉ tương đương như TOEFL, TOEIC. Mình thì thi IELTS vào hồi tháng 12 năm 2017. Và thực ra thì cái điểm của mình cũng không được tốt như mình mong đợi. Tuy nhiên thì đã có rất nhiều bạn đặt câu hỏi cho mình là mình đã ôn tập như thế nào. Và hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số tips mà mình ôn tập trước khi mà mình thi IELTS nha. Như các bạn cũng biết thì IELTS sẽ test các bạn 4 skills: reading, listening, writing and speaking. Nhưng mà hôm nay thì chúng mình sẽ chỉ nói về reading thôi nhé. Tips đầu tiên đó là đọc và đọc. Đúng rồi đó, các bạn không nghe nhầm đâu. Các bạn sẽ phải đọc rất nhiều. Thú thật là mình là một con vô cùng lười đọc. Từ bé đến lớn mình không đọc một quyển sách hay quyển truyện nào cả. Đấy là còn là tiếng Việt nhá. Bây giờ phải đọc bằng tiếng Anh. Mình đã thực sự rất khổ sở. Trước khi thi mình đã phải đọc hơn 100 bài đọc. Các bạn tin được không? Hơn 100 bài đọc. Mình nhớ là cái đợt ôn thi đấy mình không có nhiều thời gian, chỉ có mấy tháng và thực sự mình bị stress rất là nhiều. Mình đọc kể cả lúc giờ ra chơi trong lớp, và kể cả có những môn trong lớp mình cũng ngồi đọc luôn. Thậm chí là nhiều hôm trưa về nhà đi học ăn cơm xong là chỉ có lao vào phòng vào đọc IELTS mà thôi. Các bạn hẳn sẽ thắc mắc là đọc cái gì. Thì thời gian đấy mình cũng có tìm hiểu và nhiều người khuyên là nên đọc báo, tạp chí bằng tiếng Anh. Tuy nhiên thì mình thấy là cái cách đấy không hiệu quả với bản thân mình, nên mình sẽ chỉ tìm những cái tài liệu liên quan đến bài đọc Reading IELTS, có các cái form tương tự và mình cứ ngồi đọc và làm trả lời câu hỏi. Nếu ai cũng không quen với việc đọc bài như mình thì tin mình đi, chỉ cần sau 10 bài đến 20 bài đọc thì các bạn sẽ thấy là wow, mình thông minh lên rất nhiều. Tại vì những bài đọc đấy nó không chỉ cung cấp kiến thức về mặt ngôn ngữ, mà ngoài ra nó còn cung cấp cho các bạn thêm kiến thức về khoa học, xã hội, những thứ mà các bạn ở trên lớp học vật lý hay là hóa học các bạn không bao giờ để ý, nhưng mà khi mà đọc bài IELTS thì nó lại ngấm vào trong đầu. Chúng ta đã biết là phải đọc cái gì, tuy nhiên đọc như thế nào mới là điều quan trọng. Các bạn hẳn đã nghe đến cái phương pháp Skim and Scan. Mình thấy thì mình cũng có áp dụng phương pháp này, nhưng ngoài ra thì mình muốn chia sẻ thêm một số phương pháp khác cho các bạn. Về chuyện đọc, nhiều bạn cũng thắc mắc là sẽ là đọc bài trước hay đọc câu hỏi trước. Thì với mình, câu trả lời của mình là đọc câu hỏi trước. Tuy nhiên trước khi mà đọc câu hỏi, các bạn hãy đọc cái tiêu đề của bài và từng câu mở đoạn, câu đầu mở đoạn để có thể đoán xem nội dung của bài đọc về cái gì trước đã. Thì các bạn sẽ có một cái mường tượng về cái vấn đề đấy, và sau đấy đọc câu hỏi thì các bạn sẽ dễ tìm được cái vị trí, cái từ, cái nội dung mà mình đang cần. Mình biết là nhiều bạn sẽ đọc theo kiểu cưỡi ngựa xem hoa, 5-10 phút rảnh rỗi trong nhà vệ sinh thì mở ra đọc, xong lại đóng sách lại, rồi đi ngủ, rồi chiều nhớ ra lại mở ra đọc một tí, xong lại thấy đến tối rồi đóng sách lại đi ăn tối. Nhưng mà mình khẳng định luôn, cách đọc này không thể khiến cho các bạn tiến bộ hơn một chút nào cả. Bởi vì đây chỉ là một cách để các bạn trấn an bản thân mình là các bạn đang có ôn tập trước khi thi mà thôi. Thay vào đó, các bạn hãy dành ra một khoảng thời gian nhất định trong ngày để đọc, và hãy đọc thật tập trung hết sức có thể. Trong cái khoảng thời gian ngắn đấy thì cái đầu của các bạn làm việc sẽ hiệu quả hơn so với cái việc là các bạn cứ ngắt quãng nó ra. Và như thế khi mà các bạn ngắt quãng ra thì cái mạch bài đọc nó cũng đã bị mất rồi. Mình cảm thấy là mình không thể đọc nhiều bài trong một khoảng thời gian liên tục được. Tức là mình sẽ chỉ đọc một bài trọn vẹn, sau đấy thì mình sẽ ngồi phân tích các thứ, và sau một lúc thì mình mới bắt đầu đọc sang bài tiếp theo, chứ mình sẽ không đọc liền 3 bài. Cũng như thế, khi mà mình bấm giờ thì mình cũng sẽ không bấm giờ cả 3 bài đọc mà chỉ bấm giờ một bài mà thôi. Nhắc về chuyện bấm giờ thì mình nghĩ là khoảng thời gian thích hợp nhất là khoảng 2 tháng đến 1 tháng trước khi thi. Nếu như nhiều bạn ôn tập từ rất sớm như kiểu 1 năm trước khi thi thì các bạn cứ thoải mái và làm quen với cấu trúc của bài thi. Nhưng gần đến ngày thi rồi thì các bạn hãy
tự bấm giờ để xem là cái khả năng xử lý tình huống của mình đến đâu. Vì trong trường hợp của mình, rút kinh nghiệm từ bản thân mình thì mình đã quá chủ quan trong việc bấm giờ, nên là khi vào phòng thi mình đã bị cuống và không đủ thời gian để có thể đọc. Nên là các bạn trước khi thi thì hãy nghiêm khắc với bản thân, tự tạo áp lực cho mình một chút để cho khi vào phòng thi thì các bạn sẽ có những cái phản xạ và cái xử lý tình huống được tốt hơn. Vậy phải đọc làm sao để cho hiệu quả, đọc làm sao để khai thác triệt để được bài đọc? Thì trong quá trình đọc mình sẽ cố gắng không tra từ và cố gắng đoán nghĩa của từ đó. Sau khi đọc xong thì mình sẽ dùng từ điển Cambridge để tra. Cái từ điển đấy như thế này, mình sẽ cho các bạn xem. Đây là từ điển Cambridge mà mình dùng. Cái từ điển này thì rất là hay, nó là từ điển Anh. Và khi mà các bạn tra một từ nào đấy, các bạn sẽ thấy nó hiện ra cả danh từ, động từ, tính từ. Nếu mà từ đấy có những cái lớp nghĩa nào thì nó đều hiện ra hết. Ngoài ra nó còn có thêm cả các cái ví dụ, những cái từ synonym tương đồng. Hoặc là các bạn có thể nhìn thấy được cái cấp độ của cái từ, cái level của từ đấy. Ví dụ như các bạn tra một từ nào đấy và nó hiện là C1, C2 thì cái band của cái từ đấy chính là C1, C2. Vậy tra xong từ rồi thì học từ đấy như thế nào? Thì mình đã chia từ mà mình thu hoạch được thành hai loại. Một loại là mình sẽ dùng để đọc, tức là chỉ để biết nghĩa của từ đấy, và khi mà đọc đến bài đọc thì mình sẽ biết là từ đấy có nghĩa như thế này. Và một loại nữa là mình sẽ tra hết tất cả những cái collocation của nó, những từ đi cùng với nó, và để mình áp dụng vào trong speaking và writing. Là một phương pháp học khá là hay. Tại vì không phải từ nào các bạn cũng phải cố nhét vào đầu, vì như thế các bạn sẽ rất là nặng. Và khi mà các bạn ôn tập thì mình đã dùng những cái mẩu giấy nhớ nhiều màu để có thể khiến cho mình dễ nhớ hơn. Và mình có để nó vào trong hai cái hộp riêng. Thì hiện giờ mình không có ở đây, nhưng mà mình sẽ chụp ảnh và đây, mình sẽ để vào đây, chụp ảnh và để vào đây cho các bạn xem nhá. Và thời gian đấy để học từ thì mình sẽ mở, mỗi ngày mình sẽ cố gắng là mở các cái hộp ra, mình không ghi nghĩa tiếng Việt, và khi mà gặp cái từ đấy thì mình sẽ nhớ được hết nghĩa của nó, nhớ được cách sử dụng của nó. Mình sẽ tự kiểm tra bản thân mình mỗi ngày. Học từ là một việc vô cùng quan trọng, đặc biệt là với những bạn đang có vốn từ hạn hẹp. Tại vì nếu như các bạn học IELTS thì các bạn cũng biết là nó paraphrasing rất là nhiều. Cùng một câu, nội dung một câu nhưng mà nó sẽ thay đổi cấu trúc, thay đổi từ, vốn từ vựng của các bạn càng nhiều thì cái khả năng các bạn hiểu được bài đọc, tiếp cận được bài đọc nó càng cao, và từ đấy thì các bạn sẽ làm bài tốt hơn. Ok, nói vậy thì cũng đã xong những cái tips cơ bản của mình. Tuy nhiên thì mình có thêm một số lưu ý nho nhỏ muốn chia sẻ với các bạn. Điều đầu tiên đó là các bạn trước khi thi thì mình biết là ai cũng trong tâm trạng hồi hộp, lo lắng và stress. Mình cũng từng bị stress rất là nhiều, rồi lên mụn, rồi không ngủ được, và nhiều khi suốt ngày kiểu đôi khi bật khóc vì cảm thấy là quá mệt mỏi và cảm thấy là có thể là mình không làm được và làm phụ lòng, phụ công sức của bố mẹ. Tuy nhiên thì các bạn hãy cố gắng là thả lỏng hết sức. Hãy luôn luôn nghĩ là mình đã ôn tập thì chắc chắn mình sẽ gặt hái được thành quả. Và đừng lo lắng, khi mà các bạn vào phòng thi rồi thì hãy cứ thả lỏng tâm lý. Tại vì là các bạn hãy nghĩ là các bạn có thể thi lại mà. IELTS nó không phải là một cái gì đấy như kiểu là các bạn vẫn còn nhiều cơ hội để thi lại, chứ không phải là nó không phải là kỳ thi tốt nghiệp hay gì cả. Và hãy cố gắng là ngủ đủ này, ăn đủ, và cố gắng là ôn tập thật tốt. Một cách rất hiệu quả đó là các bạn có thể tìm những người bạn đồng hành với mình. Bây giờ mình nghĩ là để tìm một cái bạn thi IELTS với mình không hề khó. Hoặc là các bạn có thể nhờ anh chị em của mình ở nhà kiểm tra mình mỗi ngày. Đây cũng là một cách để tạo động lực và tiếp thêm sức mạnh cho các bạn. Một lưu ý nữa cho những ai chưa vào phòng thi IELTS bao giờ cả là khi mà các bạn gặp một cái chủ đề mà các bạn chưa bao giờ được nghe tới, không biết nó là cái gì, thì các bạn đừng có kiểu phản ứng như là what? Cái gì đây? Tao không biết đây là cái gì cả, tao không hiểu. Hãy cứ bình tĩnh. IELTS nó không kiểm tra vốn kiến thức của bạn đến đâu, mà nó chỉ kiểm tra cái khả năng đọc ngoại ngữ của bạn mà thôi. Chính vì thế các bạn hãy cứ bình tĩnh, đọc lần lượt bài và câu trả lời nó sẽ ở đâu đó trong bài đọc. Hết tips để chia sẻ rồi. Vậy thì cũng là lúc nói lời tạm biệt.
Nhưng mà trước khi mà say goodbye thì mình muốn các bạn hãy like video và subscribe channel của mình nếu như đây là lần đầu tiên bạn xem video của mình. Và mình hy vọng là những cái tips mình chia sẻ sẽ có ích với các bạn. Nếu như các bạn thích cái chủ đề này thì hãy comment ở dưới cho mình biết để mình có thể tiếp tục ra những video như thế này. Và có lẽ là mình phải nói lời tạm biệt các bạn yêu dấu đây. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Bye bye, see ya!